Chào mừng đến với kênh Kiến thức Sức khỏe, thay đổi cuộc sống bằng cách giúp lan tỏa giá trị tích cực đến với cộng đồng. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu những lợi ích khi ăn hành tây nhé, và những lưu ý khi ăn hành tây nhé, và những người không nên ăn hành tây nhé. Các bạn cùng kênh Kiến thức Sức khỏe cùng nhau tìm hiểu nhé. Hành tây là nguyên liệu cần thiết trong nhiều món ăn, nhưng không phải ai cũng biết hành tây có tác dụng gì đối với sức khỏe. Không chỉ có tác dụng tốt với hô hấp, hành tây còn mang lại nhiều lợi ích bất ngờ. Thành phần dinh dưỡng của hành tây. Hành tây là nguyên liệu cần thiết trong nhiều món ăn, từ nướng, luộc, xào, ăn sống. Mặc dù có nhiều loại hành với hình dạng, kích thước khác nhau, nhưng loại phổ biến thường có ruột màu trắng, vỏ màu vàng sậm. Hành tây chứa rất ít calo, trong 100 g hành thường chỉ có khoảng 40 calo. Một củ hành tươi có 89% là nước, 9% carbs và 1,7% chất xơ, ít protein và chất béo. Cụ thể, các chất dinh dưỡng chính trong 100 g hành tây sống bao gồm lượng carbs, nước 89% và carbs và ít xơ và được 100 g. Hành tây nhiều vitamin C. Nguồn vitamin C dồi dào có trong hành tây có thể chữa lành và hình thành các mạch máu cũng như các bộ phận khác của cơ thể. Vitamin C cũng là một chất chống oxy hóa, chống lại các gốc tự do, mang lại nhiều lợi ích đối với sức khỏe. Hành có chất xơ. Hành tây có hai loại chất xơ, ăn kiêng và prebiotic. Một cốc hành tây có 12% trong số 21-38 gram chất xơ cơ thể cần mỗi ngày. Chất xơ giúp cảm thấy no lâu và đi tiêu đều đặn. Khi đã cảm thấy no sẽ hạn chế cảm giác thèm ăn. Chất xơ prebiotic trong hành tây cung cấp cho vi khuẩn đường ruột men vi sinh để chúng có thể phát triển. Chứa chất chống oxy hóa. Tất cả hành tây đều có quercetin, một hợp chất flavonoid hoặc chất chống oxy hóa. Quercetin có đặc tính chống viêm, giúp cơ thể tạo ra vitamin E và bảo vệ nó khỏi nhiều dạng ung thư. Sau đây là những tác dụng lợi ích của hành tây. Tác dụng thứ nhất, hỗ trợ giảm nguy cơ ung thư. Tác dụng thứ nhất, 1. Hỗ trợ giảm nguy cơ ung thư. Nhiều loại hành chứa các chất giúp chống lại ung thư. Hành tây là một trong những nguồn thực phẩm giàu chất dinh dưỡng gọi là quercetin, được coi là chất ngăn cấm hoạt động hoặc tạo ra các yếu tố gây ung thư. Chế độ ăn giàu quercetin có liên quan đến việc giảm nguy cơ phát triển ung thư phổi. Tác dụng thứ hai, hỗ trợ giảm nguy cơ mắc bệnh tim và đột quỵ. Tác dụng thứ hai, hỗ trợ giảm nguy cơ mắc bệnh tim và đột quỵ. Hành tây có chứa các hợp chất lưu huỳnh hữu cơ tạo ra mùi vị và mùi mạnh. Các hợp chất lưu huỳnh hữu cơ giúp giảm mức độ cholesterol trong cơ thể và cũng có thể giúp phá vỡ các cục máu đông, giảm nguy cơ mắc bệnh tim và đột quỵ. Tốt nhất, bạn nên ăn hành sống chứ không nên nấu chín để thu được nhiều hợp chất lưu huỳnh nhất từ hành tây. Tác dụng thứ ba, góp phần kiểm soát bệnh đái tháo đường. Tác dụng thứ ba, góp phần kiểm soát bệnh đái tháo đường. Cả quercetin và các hợp chất lưu huỳnh hữu cơ được tìm thấy trong hành tây được biết là có tác dụng thúc đẩy sản xuất insulin, khiến chúng trở thành một lựa chọn rau hữu ích cho những người mắc bệnh đái tháo đường. Tác dụng thứ tư, hỗ trợ giảm nguy cơ mắc bệnh Alzheimer. Tác dụng thứ tư, hỗ trợ giảm nguy cơ mắc bệnh Alzheimer. Flavonoid có nguồn gốc từ thực vật và đặc biệt được tìm thấy rất nhiều trong hành tây. Một nghiên cứu đã phát hiện ra rằng những người thực hiện một chế độ ăn uống lâu dài có nhiều flavonoid sẽ giảm nguy cơ mắc bệnh Alzheimer. Tác dụng thứ 5, giúp xương chắc khỏe. Tác dụng thứ 5, giúp xương chắc khỏe. Một nghiên cứu ở 24 phụ nữ trung niên và sau mãn kinh cho thấy những người tiêu thụ 100ml nước ép hành tây mỗi ngày trong 8 tuần đã cải thiện mật độ khoáng xương và hoạt động chống oxy hóa so với nhóm đối chứng. Hành tây giúp giảm căng thẳng oxy hóa, tăng mức độ chống oxy hóa và giảm mất xương, có thể ngăn ngừa loãng xương và tăng mật độ xương. Tác dụng thứ 6, tăng cường sức khỏe tiêu hóa. Tác dụng thứ 6, tăng cường sức khỏe tiêu hóa. Hành tây là một thực phẩm giàu chất xơ và prebiotic cần thiết cho sức khỏe đường ruột tối ưu. Các axit béo chuỗi ngắn này tăng cường sức khỏe đường ruột, tăng cường khả năng miễn dịch, giảm viêm và tăng cường tiêu hóa. Hành tây đặc biệt giàu prebiotic inulin và fructooligosaccharid giúp tăng số lượng vi khuẩn thân thiện trong ruột và cải thiện chức năng miễn dịch. Cách chế biến để đảm bảo dinh dưỡng. Chế biến để đảm bảo dinh dưỡng, hành tây có thể dùng để ăn sống.
hoặc có thể cho vào món salad, trứng tráng hoặc bánh guacamole. Hoặc có thể dùng trong bánh mì sandwich, xào nhẹ hành tây để hành mềm một chút mà không mất quá nhiều chất ngon. Hành tây nấu chín không có hại đối với sức khỏe và chúng không có nhiều chất dinh dưỡng. Ngoài ra, quá trình sử dụng hành tây cũng nên lưu ý một số điều đáng lưu tâm như sau. Lưu ý 1. Chỉ nên ăn tối đa vào khoảng 30 đến 50 gram hành tây mỗi ngày, không nên ăn quá nhiều. Lưu ý 2. Tránh ăn hành tây cùng với một số loại thực phẩm như rong biển, mật ong, tôm hay cá. Lưu ý 3. Một số trường hợp là các đối tượng như người sinh lý yếu, người bị đau dạ dày, người đau mắt đỏ, người huyết áp thấp cũng nên hạn chế ăn hành tây. Nếu gặp bất kỳ phản ứng nào sau khi ăn hành tây, bạn nên đến gặp bác sĩ để được hỗ trợ kiểm tra, chẩn đoán và kịp thời xử trí. Những người không nên ăn hành tây. Hành tây là loại hành có giá trị dinh dưỡng cao, có giá trị ăn uống cao, có tác dụng điều hòa rất quan trọng đối với sức khỏe con người. Tuy nhiên, đối với một số trường hợp không thể ăn hành. Những người bệnh về mắt, người bệnh về mắt. Điều này là do bản thân hành tây có chứa allicin, một thành phần kích thích, nguyên nhân khiến người ta thường khóc hoặc chảy nước mắt khi cắt hành. Thành phần này sẽ kích thích tuyến lệ, cơ thể sẽ tiết ra nước mắt một cách tự nhiên để bảo vệ mắt. Do đó, những bệnh nhân mắc các bệnh về mắt thường dễ bị kích thích bởi allicin khi ăn, dễ ảnh hưởng đến trạng thái mắt của con người, có triệu chứng mờ mắt và sốt. Vì vậy, những bệnh nhân mắc các bệnh về mắt khi ăn hành cần thận trọng và nhớ là không nên ăn quá nhiều. Nhóm người thứ hai, bệnh nhân mắc bệnh thận. Nhóm người thứ hai, bệnh nhân mắc bệnh thận. Do hành tây có nhiều khoáng chất phốt pho nên nếu người bệnh thận ăn quá nhiều hành tây, hàm lượng phốt pho trong cơ thể sẽ tăng gánh nặng chuyển hóa cho cơ thể nên dễ gây tổn thương thận, khiến bệnh thận của người bệnh thêm trầm trọng, không có lợi cho quá trình phục hồi bệnh. Tuy nhiên, người bệnh thận ăn hành vừa phải sẽ không có tác dụng gì nếu hành tây đã được nấu chín, hàm lượng khoáng chất được giảm bớt. Do đó, gánh nặng cho thận sẽ tương đối nhẹ và không gây hại nghiêm trọng. Nhóm người thứ ba, người có cơ thể nóng. Nhóm người thứ ba, người có cơ thể nóng. Những người có cơ địa nóng hoặc sốt nên thận trọng khi ăn hành. Đó là do hành có vị cay nồng, tính ấm. Người có tính nóng, nếu ăn những thực phẩm như vậy dễ gây nóng giận, làm cho khí của cơ thể bị khô và nóng. Nhóm người thứ 4, bệnh nhân bị bệnh ngoài da. Nhóm người thứ 4, bệnh nhân bị bệnh ngoài da. Người bệnh ngoài da cũng nên ăn ít hành tây vì người bệnh ngoài da cần chú ý chăm sóc chế độ ăn uống tốt, ăn ít đồ cay nóng kích thích, ăn nhiều đồ nhạt, thanh đạm. Nếu không sẽ dễ gây kích ứng da và làm nặng thêm tình trạng viêm da. Hành tây là một loại thực phẩm có vị cay nồng, khó chịu, có thể gây dị ứng da nên những bệnh nhân mắc bệnh ngoài da cần chú ý ăn ít hành tây. Nhóm người thứ 5, phụ nữ mang thai bị sung huyết. Nhóm người thứ 5, phụ nữ mang thai bị sung huyết. Phụ nữ mang thai bị ngứa da hoặc sung huyết, bị bệnh liên quan đến mắt không nên ăn hành tây. Ngoài ra, cũng không nên ăn quá nhiều để tránh bị đầy hơi và trung tiện nhiều. Một số người dị ứng với hành có thể xuất hiện các triệu chứng như buồn nôn, khó thở, chảy nước mũi, phát ban, tiêu chảy, sốc phản vệ trong trường hợp nặng. Video đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Các bạn hãy cho mình một lượt thích và đăng ký kênh để khi nào có video mới, các bạn sẽ là người nhận được video đầu tiên nhé. Các bạn hãy chia sẻ video cho những người mà các bạn quan tâm nhé. Kiến thức sức khỏe xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn có thật nhiều sức khỏe và hạnh phúc.